Chào các bạn, hôm nay mình chia sẻ về bệnh giãn tĩnh mạch, cụ thể là giãn tĩnh mạch chi dưới. Đây là một căn bệnh mà nữ giới chiếm tỷ lệ mắc bệnh cao hơn nam giới. Có thể vì nữ giới ít vận động, ít đi lại hơn nam giới. Tuy nhiên, nam giới khi đã bị bệnh này thì lại bị nặng hơn, bởi vì nó còn liên quan đến vấn đề rượu bia thuốc lá nữa. Chúng ta vẫn thường thấy rất nhiều trường hợp bị giãn tĩnh mạch mà chúng ta ít thấy giãn động mạch, phải không? Bởi vì tĩnh mạch nó vốn có cấu tạo mỏng hơn, ít sợi cơ hơn, do vậy mà nó dễ giãn hơn. Tuy nhiên động mạch thì cũng có khá nhiều trường hợp bị giãn động mạch, như là trường hợp bị phình động mạch chủ chẳng hạn. Giãn tĩnh mạch và giãn động mạch thì nó cũng không giống nhau. Những trường hợp mà bị giãn tĩnh mạch đó, các bạn thấy phần bắp chân đó, nó nổi lên những cái mạch máu màu xanh có khi rất là to. Và thật ra thì máu tĩnh mạch nó không phải là màu xanh, nó vẫn có màu đỏ, nhưng do vì nó là một cái loại máu nghèo oxy cho nên nó có màu đỏ thẫm, chứ không được cái màu đỏ tươi như là động mạch. Và sở dĩ mà chúng ta thấy màu xanh là do tác động của ánh sáng khi phản chiếu vào đến mắt của chúng ta, thì chúng ta có cảm giác như là nó có màu xanh. Tĩnh mạch nó cũng có vai trò rất là quan trọng. Nó là nơi lưu trữ máu. Khoảng 60% lượng máu trong cơ thể là ở tĩnh mạch. Và cũng chính vì vậy mà nó cũng có một cái vai trò quan trọng trong cái việc điều chỉnh nhiệt độ của cơ thể. Chúng ta thường phân biệt hai cái dạng tĩnh mạch chính, đó là tĩnh mạch nông và tĩnh mạch sâu. Tĩnh mạch sâu thì nó lớn hơn, nó chứa nhiều máu hơn. Có những trường hợp các bạn thấy bị ngứa chân, tê chân hoặc là nhức chân, rồi cảm giác rất là bức bối đôi chân, nhưng bề ngoài thì vẫn thấy bình thường. Đó có thể là dấu hiệu của giãn tĩnh mạch sâu. Nặng hơn, có thể thấy bị nóng chân, nặng chân, bị cảm giác kiến bò, kim châm và rất dễ bị chuột rút. Nặng hơn nữa có thể thấy phù chân, tím chân, rồi viêm da, xơ cứng. Nói chung không thể xem thường, bởi vì sẽ có những cái tình trạng bị huyết khối, nó hoàn toàn có thể gây nguy hiểm đến tính mạng. Tĩnh mạch nó có cái hệ thống van một chiều, và đặc biệt những cái van một chiều này chỉ có ở các chi, không có ở những cái tĩnh mạch khác, thí dụ như là tĩnh mạch não hoặc là tĩnh mạch của các cơ quan nội tạng. Những cái van một chiều này nó giúp đưa máu từ dưới lên. Có 4 yếu tố ảnh hưởng đến việc đưa máu về tim. Thứ nhất là tim, thứ hai là van tĩnh mạch, thứ ba là cái hệ thống cơ vân xung quanh tĩnh mạch, và thứ tư là hô hấp. Càng xa tim thì áp lực máu càng giảm. Trường hợp mà chúng ta đứng lâu, khi đó dưới tác động của trọng lực thì máu nó sẽ có xu hướng hút xuống, và tất nhiên khi đó thì tim nó sẽ điều chỉnh, nó sẽ tạo ra một cái sự co bóp để đưa máu trở về tim. Và chúng ta thấy hầu hết những cái trường hợp bị suy giãn tĩnh mạch nó đều có liên quan ít nhiều đến cái vấn đề tim mạch. Tim bị suy yếu thì đâu có thể nào tạo được một cái sự co bóp để mà giúp đưa máu về tim, phải không? Khi lớn tuổi thì hầu như các cơ quan bộ phận đều suy yếu, sức co giãn cũng giảm đi. Cái hệ thống cơ vân xung quanh tĩnh mạch nó vốn góp phần vào cái việc giúp tĩnh mạch đưa máu về tim, thì bây giờ nó cũng, cái sức co giãn của nó cũng suy yếu rồi, nó cũng không giúp được cho cái tĩnh mạch có thể đưa máu về tim tốt hơn. Và vấn đề hô hấp cũng vậy. Khi mà phổi nó hoạt động tốt, hô hấp tốt thì nó mới giúp tạo được một cái lực hút
để mà đưa máu về tim. Vì vậy mà nhiệm vụ của chúng ta không chỉ đơn giản là giải quyết tình trạng bị giãn tĩnh mạch, phải không? Để thực hiện việc điều trị, trước hết chúng ta sẽ làm 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Nhưng trước hết mình muốn nhắc với các bạn là nếu mỗi ngày chúng ta chăm chỉ đều đặn làm 12 động tác xoa mặt thì các bạn không phải lo gì về vấn đề suy giãn tĩnh mạch. Các bạn có thể xem lại video giải mã 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết và 12 động tác xoa mặt để có thể thực hiện tốt hơn. Và các bạn nhớ là hãy chọn video giải mã 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết, bởi vì video này mình nói dễ nghe hơn là video trước. Để điều trị, chúng ta sẽ cần giải quyết 3 vấn đề. Thứ nhất là vấn đề tim mạch, thứ hai là sự có giãn cơ, và thứ ba là vấn đề huyết khối. Các bạn có thể bấm bộ thông nghẽn nghẹt, nhưng đó là để giải quyết vấn đề tim mạch. Các bạn cũng có thể bấm bộ tăng máu bầm để giải quyết huyết khối. Mình đã có rất nhiều video chia sẻ về hai bộ huyệt này, cho nên hôm nay mình sẽ không nhắc lại. Hôm nay mình đặc biệt giới thiệu lại về cái bộ huyệt co giãn cơ, gồm các huyệt. Thứ nhất là huyệt 19, nằm ngay dưới chân mũi. Kế đến là huyệt 16, nằm ở chân lỗ tai ở mép trên, bên trái, bên phải. Huyệt 61 nằm ngay hốc mũi, bên trái, bên phải. Huyệt 156 nằm ở mé ngoài đường cong ụ cầm, từ chân mũi kéo xuống, bên trái, bên phải. Huyệt 127 nằm ở hõm môi dưới. Và huyệt 477, chân mày kéo vào, bên trái, bên phải. Sau đó các bạn sẽ bấm bộ vị gồm các huyệt. Thứ nhất là huyệt 70, ở bên trái, từ ngay chân mũi kéo ra, giữa tròng đen con mắt kéo xuống. Huyệt 70 này chỉ có ở bên trái, nhưng các bạn cũng có thể bấm thêm huyệt ở mé bên phải, cũng ngay vị trí đối xứng, tức là huyệt 50. Chân mũi kéo ngang qua, giữa tròng đen con mắt kéo xuống. Kế đến là huyệt 85, ngay mép môi dưới kéo ngang qua, mép miệng kéo xuống, bên trái, bên phải. Huyệt 87 nằm ở giữa u cằm. Cuối cùng là huyệt 51, nó nằm ngang với cái huyệt 87 ở ngay u cằm, và từ chân mũi kéo xuống, bên trái, bên phải. Các bạn có thể dùng kỹ thuật ấn nhún 3 cái hoặc là dây 30 vòng. Các bạn làm 3 lần kết khoản. Mỗi ngày mình cũng chỉ làm 1 lần, và mình cũng chỉ làm vài ngày thôi. Quan trọng là chúng ta tác động vào những vùng phản chiếu cũng như đồng ứng. Thì chúng ta có cái vùng phản chiếu 2 cái chân ở trên trán. Chúng ta có thể dùng cái cây lăn, cầu gai đôi nhỏ này, chúng ta lăn kéo lên. Chúng ta lăn xong, chúng ta hơ, hoặc chúng ta vừa lăn vừa hơ thì nó sẽ rất tốt. Hoặc là chúng ta cũng có thể tác động vào cái vùng chân ở dưới cằm nè, chúng ta kéo lên. Chúng ta cũng có thể tác động vào đồng ứng. Chúng ta có đồng ứng của 2 chân, thì các bạn hình dung đi, đây là 2 chân của chúng ta, đây là phần bắp chân. Cái phần mềm nè, nó sẽ tương ứng với bắp chân của chúng ta. Vì vậy mà chúng ta sẽ tác động, chúng ta lại kéo dùng cái lăn, chúng ta kéo, hoặc là thậm chí chúng ta đơn giản có thể dùng tay chúng ta vuốt lên để kéo máu về tim mà.
Nhưng hiệu quả nhất vẫn là chúng ta tác động trực tiếp. Đầu tiên chúng ta sẽ dùng cây cầu đinh đôi lớn. Nó sẽ có tác dụng đối với những cái tĩnh mạch sâu. Chúng ta kéo từ dưới lên, kéo ở phần giữa và ở cả hai bên. Mỗi đường như vậy chúng ta sẽ kéo 30 cái. Sau đó chúng ta sẽ dùng cầu gai đôi lớn, cũng kéo từ dưới lên. Mỗi đường như vậy 30 cái. Sau đó chúng ta sẽ dùng tay, chúng ta ấn vào, chúng ta kéo từ dưới lên. Chúng ta đi từ từ để đẩy những cái máu từ dưới lên. Chúng ta có thể lấy hai ngón tay cái chúng ta ép vào hai bên, chúng ta đẩy lên. Hoặc nếu các bạn không có dụng cụ, các bạn có thể dùng bất cứ cái dụng cụ nào, ví dụ như cái này, các bạn đánh từ dưới lên, các bạn ấn đè đẩy cho máu từ dưới lên. Mỗi đường như vậy thì các bạn cũng kéo chừng 30 đường. Hoặc các bạn có thể dùng cái lược, hoặc là bất cứ một cái dụng cụ nào. Thí dụ như cây lược này chúng ta có thể dùng ngay cái phần bo cong này nè, chúng ta kéo. Cứ mỗi đường như vậy chúng ta kéo khoảng 30 cái. Chúng ta cũng có thể dùng tay vuốt như thế này. Mình trước đây thì dùng cầu gai đôi, nhưng sau này thì mình lại thích dùng cái cây xương cá lớn này hơn. Nó sẽ có một cái độ bo theo cái chân nè. Và do mình lười cho nên mình chỉ dùng có cái cây này thôi. Các bạn cũng có thể tác động theo một cái nguyên lý là trên dưới cùng bên. Các bạn tác động vào cánh tay, nó cũng tương ứng với lại hai cái chân của chúng ta. Đây là bàn chân. Chúng ta cũng tác động theo chiều từ dưới lên. Chúng ta cũng còn một vị trí tác động nữa, đó là tác động vào cột sống. Ở ngay cái phần thắt lưng, ngay trên cái vùng xương cụt là vùng từ L1, L5 đó, nó có một cái đám rối thần kinh. Và nó chi phối cho cái vùng chân của chúng ta. Vì vậy mà chúng ta cần tác động vào cái vùng đó. Các bạn có thể dùng lăn, hoặc là các bạn dây, ấn, vuốt như thế nào. Các bạn đánh vào cái vùng thắt lưng đó để các bạn tác động vào cái đám rối đó. Tất cả những cái bệnh về chân chúng ta đều nên tác động vào cái vùng đám rối này. Và các bạn cũng cần lưu ý như thế này. Đối với cái vùng trán hay là vùng thắt lưng hoặc là những cái động ứng nào đó, chúng ta có thể vừa lăn vừa hơ. Nhưng đối với cái vùng bắp chân là cái vùng tác động trực tiếp á, thì theo mình thì chúng ta không nên hơ. Bởi vì nhiệt độ lạnh á, thì nó sẽ làm cho co mạch, còn nhiệt độ nóng nó sẽ làm giãn mạch. Vậy mà có lẽ là chúng ta không nên hơ vào cái vùng bắp chân.
Có vẻ có nhiều cách quá phải không? Nhưng mình sẽ còn hướng dẫn với các bạn một vài cách nữa. Chúng ta sẽ quay cổ tay. Các bạn sẽ nói rằng ôi sao bị chân mà lại quay cổ tay. Nhưng đây là chúng ta đang tập thể dục toàn thân. Chúng ta khai thông khí huyết toàn thân. Và một cách nữa, đó là quay cổ chân. Nó lại giải quyết hiệu quả hơn cho cái trường hợp giãn tĩnh mạch này. Mỗi tối khi lên giường á, thì các bạn có thể nằm, các bạn quay cổ chân, các bạn có thể nằm thẳng và các bạn cứ quay cổ chân. Các bạn có thể quay theo chiều vào hoặc là quay ngược lại cái chiều nào mà các bạn cảm thấy thoải mái thì thôi. Hoặc các bạn có thể đưa chân lên cao, các bạn quay. Và các bạn cũng đừng quên, như video kiểm chân mình vừa mới chia sẻ, thì cứ mỗi bước chân của chúng ta là chúng ta giúp tạo một cái lực đẩy đưa máu về tim. Nó sẽ hiệu quả trong cái trường hợp bị giãn tĩnh mạch. Bao giờ cũng vậy, mình đưa ra rất là nhiều cách, nhưng không nhất thiết là chúng ta sẽ thực hiện hết tất cả những cái cách này. Có nhiều bạn chỉ cần và chỉ thích lăn, các bạn chỉ dùng cây lăn, mà thậm chí các bạn không có cây lăn cậu đinh đôi lớn, các bạn chỉ dùng cái cây này thôi, các bạn lăn thì nó vẫn có hiệu quả. Rồi có những bạn thì các bạn chỉ thích tác động vào cái vùng phản chiếu này, các bạn dùng cây lăn, các bạn lăn, rồi các bạn hơ. Những trường hợp mà các bạn bị nặng hơn thì các bạn mới cần bấm bổ sung thêm những cái bộ huyệt. Thí dụ như các bạn có vấn đề tim mạch thì các bạn bấm bộ thông nghẽn nghẹt, có vấn đề về bị huyết khối thì các bạn bấm tăng máu bầm, hoặc là các bạn bị suy nhược cơ thể, các bạn có thể bấm thêm bộ âm huyết, hoặc là bộ ổn định thần kinh, hoặc là bộ tăng cường đề kháng. Tùy theo trường hợp mà chúng ta sẽ thực hiện những cái bộ huyệt khác. Tất nhiên đó là khi chúng ta muốn tìm hiểu, nghiên cứu sâu về diện chẩn. Còn không thì chỉ với những cái giải pháp mà mình đưa ra thì các bạn chăm chỉ đều đặn mỗi ngày thì các bạn có thể giải quyết được cái bệnh giãn tĩnh mạch này một cách rất là dễ dàng. Mình hy vọng là các bạn sẽ thực hiện thành công những cái chia sẻ của mình. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.